Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Trong đấu phá thương khung, các bóng hồng bên cạnh nhân vật chính Tiêu Viêm luôn là chủ đề cực kỳ hấp dẫn và thu hút sự quan tâm từ đông đảo người hâm mộ. Mọi người không chỉ tò mò về sức mạnh, nhan sắc mà còn đặt dấu chấm hỏi về cái kết của những mỹ nhân này cùng Viêm Đế rốt cuộc sẽ đi đến đâu, và góp phần vào gian hậu cung luôn đứng phía sau ủng hộ Tiêu Viêm trong mọi hoàn cảnh. Phải kể đến thiên độc nữ Tiểu Y Tiên, liệu rằng sức mạnh của cô nàng rốt cuộc đạt đến trình độ nào? Đến cuối cùng, mỹ nhân này có thể bầu bạn bên cạnh Tiêu Viêm được hay không? Nếu tò mò thì ngay bây giờ hãy cùng mình tìm hiểu nhé. Như chúng ta đã biết, Tiểu Y Tiên sinh ra với thể chất ách nan độc thể, cho nên cách tu luyện của nàng cũng khác xa so với những người khác. Nàng không cần tu luyện đấu khí nhiều năm mà chỉ cần sử dụng độc dược cùng với biện pháp hủy dị để tạo ra độc đấu khí. Nếu dùng độc dược độc tính càng mạnh thì thực lực càng trở nên cường đại. Tuy nhiên, ách nan độc thể cũng là một con dao hai lưỡi. Một khi Tiểu Y Tiên không thể khống chế được độc khí thì nó có thể sẽ thôn phệ ngược lại chủ nhân, khiến nàng phải chịu nỗi đau của vạn độc phệ thể. Từ nhỏ, vì mang thể chất quái dị này nên nàng đã bị mọi người xa lánh. Thế nhưng, Tiêu Viêm thì khác, lần đầu nàng gặp gỡ nam nhân này thì hắn vẫn chỉ là một thiếu niên bình thường với một tương lai tràn đầy khó khăn. Đối diện với nàng vậy mà hắn chẳng hề e sợ, không chỉ vậy trải qua nhiều chuyện, cả hai đã thật lòng coi nhau như bằng hữu chí cốt, hai người có thể liều mạng vì đối phương nhưng chưa bao giờ bước qua ranh giới tình bạn. Biến cố bất chợt ập đến khiến Tiêu Viêm và Tiểu Y Tiên phải xa nhau. Cho dù trước kia vận mệnh nhiều thăng trầm, chịu đủ loại tra tấn dày vò, nhưng sau khi có được phương pháp độc đan, Tiểu Y Tiên cuối cùng cũng thoát khỏi gông cùm xiềng xích rồi phá kén thành bướm. Đến khi Tiêu Viêm gặp lại thì nàng đã trở thành tông chủ độc tông, người nắm giữ thế lực hàng đầu tại Xuất Vân Đế quốc. Lúc này, Tiêu Viêm hiển nhiên cũng không phải là đối thủ của nàng. Kể từ lần gặp lại đó, tình cảm mà nàng dành cho Tiêu Viêm cũng dần lớn lên. Thậm chí, vì nam nhân này, Tiểu Y Tiên đã rời khỏi độc tông và đi theo support hắn từ đấu hoàng cho đến khi đạt tới đỉnh cao của đấu đế. Có thể khẳng định rằng, điều đáng tiếc nhất trong cuộc đời Tiểu Y Tiên đó là nàng không nói ra tình cảm của mình, chỉ âm thầm bên cạnh hắn với danh xưng tri kỷ mà thôi. Ngay cả khi Huân Nhi đã mở lời gợi ý cho nàng chủ động nói ra nỗi lòng giấu kín với Tiêu Viêm, nhưng nàng vẫn quyết định lựa chọn im lặng. Điều này cũng gây ra nhiều tiếc nuối trong lòng fan hâm mộ. Phải nói rằng, ngoại trừ chuyện tình cảm ra thì về mặt thực lực, cô nàng cũng là một cường giả chính hiệu, sở hữu 6 đấu kỹ đỉnh cao bao gồm thiên độc lao giới, thiên huyễn độc tuyền, thực độc ma thủ, thiên âm độc thủ, thiên thực vũ và ách nan độc kình, thì Tiểu Y Tiên đã đánh bại vô số đối thủ lớn nhỏ. Đặc biệt là đấu kỹ thiên độc lao giới của mỹ nhân này có khả năng đem không gian 10 trượng xung quanh vặn vẹo thành hình một cái lồng giam vô hình. Khi đó phàm là địch nhân bị nhốt trong không gian này đều bị vây khốn và tuyệt không dám tùy ý hấp thu năng lượng được nữa. Minh họa rõ nhất đó là trong quá trình hộ tống Tiêu Viêm thành đế, nàng đã cùng hắn quét sạch Trung Châu. Cùng ở cấp bậc nhị tinh đấu tôn, nhưng khi đối đầu với nàng thì Thanh Hải tôn giả hoàn toàn bị áp đảo. Một cái búng tay đơn giản của nàng cũng đã đánh bay băng tôn giả. Nương theo những trận chiến khốc liệt ấy, sức mạnh của cô nàng liền không ngừng tăng lên. Đến cuối cùng, thực lực Tiểu Y Tiên rốt cuộc đạt đến cảnh giới nhất tinh đấu thánh. Thời điểm ấy, ách nan độc thể cũng đã được cô nàng kiểm soát hoàn toàn. Tuy nhiên, với tính cách có phần nội tâm của mình thì cho đến kết chuyện thiên độc nữ vẫn không thể nói ra tình cảm của mình. Thậm chí nàng cứ ở bên cạnh, đồng hành cùng Tiêu Viêm, đến khi hắn và Mỹ Độ Toa có con thì nữ nhi Tiêu Tiêu của hai người cũng được một tay nàng chăm sóc và dạy dỗ mỗi khi cha mẹ cô vắng nhà. Có thể nói, Tiểu Y Tiên là nữ nhân vì tình yêu mà hy sinh rất nhiều, suốt cả hành trình tại Trung Châu liều mạng chống lưng cho Tiêu Viêm, rồi đến sau này đứng phía sau, dõi theo bóng hình hắn thành ra lập thất, cũng chẳng có lấy một lời oán thán hay đòi hỏi hai chữ danh phận, quả là đáng tiếc đúng không các bạn? Tuy vậy, trong tình yêu không phải cứ hy sinh là sẽ được đáp lại phải không nào? Nhiều người khi xem phim sẽ cảm thấy tiếc cho Vân Vận, nhưng theo mình những điều mà Tiểu Y Tiên đã làm cho Tiêu Viêm còn ý nghĩa và cao cả hơn rất nhiều. Bên cạnh đó, nhiều fan của cô nàng cũng đã chỉ ra rằng vì Tiểu Y Tiên không có thế lực lớn chống lưng giống như Huân Nhi hay Mỹ Độ Toa nên tác giả đã không viết nên một cái kết đẹp cho mỹ nhân này. Chuyện này cũng gây ra nhiều ý kiến trái chiều. Một bên cho rằng Tiểu Y Tiên cảm thấy thân phận cũng như gốc gác của bản thân không môn đăng hộ đối nên chỉ có thể đứng ở phía sau. Bên còn lại thì khẳng định vì thiên độc nữ muốn độc chiếm, nàng tha rằng không lấy được hắn, chứ nhất quyết không muốn phải chia sẻ tình yêu của mình với ai. Theo cảm nhận của các bạn, đâu mới là suy nghĩ thật sự của cô nàng đây? Liệu rằng thiên độc nữ sẽ bảo toàn mối quan hệ trên tình bạn dưới tình yêu cùng Tiêu Viêm, hay với lượng lớn fan hâm mộ của như hiện tại thì rất có thể nhà sản xuất sẽ cải biên và cho nàng một cái kết đẹp cùng Tiêu Viêm cũng không biết chừng. Như vậy, trên đây là một số thông tin về độc tông chủ Tiểu Y Tiên mà mình tổng hợp được. Các bạn có yêu thích nhân vật này không? Cùng comment ý kiến dưới phần bình luận cho mình biết với nhé. Video đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.